Yeah, with the COVID situations, với cái tình hình Covid như thế này. So all of us gotta continue to keep our mind strong and positive. Thế nên là tất cả chúng ta đều phải giữ được cái tâm trí của chúng ta thật sự là tích cực và mạnh mẽ. Remember, when our mind is positive, hãy nhớ rằng khi mà cái tâm trí của chúng ta nó tích cực, the rest of the day we will be looking for opportunities. thì cả cái phần còn lại của một ngày á, chúng ta sẽ luôn luôn đi tìm kiếm những cơ hội. So when we look at the opportunity, our mind will always keep looking at, hey, what can I do more? What can I do right? Và khi mà chúng ta tìm kiếm những cái cơ hội thì những cái tâm trí của chúng ta nó sẽ đi tìm kiếm rằng là, ê, tôi có thể làm gì được nhiều hơn nữa, tôi có thể là làm thêm được những cái điều gì. How can I help my group to do better? Làm như thế nào để tôi có thể giúp đỡ cái đội nhóm của tôi để làm tốt hơn? How can I improve my situations? Làm như thế nào để tôi có thể cải thiện được cái tình huống? I think these are the response that we have to situations. Thì tôi nghĩ đây là cái sự phản hồi của chúng ta với những cái tình huống. And you realize that the way we respond to the situation actually determine how successful we are in our life. Và các bạn có nhận ra một điều rằng là cái cách mà chúng ta phản hồi với các tình huống nó sẽ quyết định rằng chúng ta sẽ thành công như thế nào. For example, when I recruited new graduates to join me, for example. Ví dụ như tôi vừa mới tuyển một cái người mà vừa tốt nghiệp để tham dự để làm việc cùng tôi chẳng hạn. And the way they do things actually put them into a spot, put them into a situation, actually help us to decide, hey, is this the right person that we want to work with? Và sau đó để ra một cái tình huống, đặt họ vào một trong cái tình huống, sau đó là mình mới nhận ra một cái điều rằng là họ có phải là cái người đúng để làm việc cùng hay không. I still remember that when I came to Vietnam and I was working with this training manager in my Levi's jeans projects. Và tôi vẫn còn nhớ rằng một ngày đó là tôi đến Việt Nam và tôi làm việc cùng với một cái người quản lý đào tạo ở trong Levi. So one day I was doing a training, and after the training, I asked, can you consolidate the feedback? Và sau khi mà tôi làm một cái buổi đào tạo á, là tôi mới hỏi người ta để có thể thu thập những cái feedback phản hồi. And I was surprised. Và tôi cực kỳ là ngạc nhiên. I said, Ken, that's not my job. Xong người ta mới nói rằng là, ê Ken, đấy không phải là việc của tôi. So I was telling her, no, actually that was your job. That was what the boss wanted you to help me. Tôi mới nói với cô ấy rằng là, ê, thực sự đấy là công việc của bạn, đấy là công việc mà người chủ của bạn đã muốn là bạn giúp tôi làm điều đó. So no, that's not my job. Rồi cô ấy mới nói rằng là không, đấy không phải là việc của tôi đâu. So I went to the boss. Sau đó là tôi mới đi đến cái người ông chủ. I saw what sort of attitude this person has. Tôi mới nói rằng là, ê, cái người này người ta có cái thái độ gì vậy? So it is, you see, this is a situation of what we always say, what attitude do you have? Thì đấy chính là một cái ví dụ rằng là chúng ta hay nói rằng là, ê, cái người này người ta có cái thái độ như thế nào đó. And she certainly have a really bad attitude. Thì thực sự là cô ấy có một cái thái độ cực kỳ là tệ. So now let's take a step backward and start thinking what makes a person respond to a situation like this that will ever and never make this person become successful. Vậy thì bây giờ hãy cùng lùi một bước lại và hãy nhìn tổng thể xem cái điều gì nó khiến cho cái người này người ta phản hồi với tình huống như thế, và cái điều gì nó khiến cho người ta không bao giờ thành công như thế. You know, I came into sales business. Bạn biết không, khi mà tôi đi vào cái ngành bán hàng, all my family member, my good friends, everybody thinks that Ken, you can't talk. You will not succeed in sales business. Tất cả những cái người ở trong gia đình của tôi, tất cả những cái người bạn bè của tôi đều nói rằng là, này Ken, bạn không thể nào mà nói tốt được, bạn không thể nào mà thành công ở trong cái ngành này đâu. My response was different. Và cái phản hồi của tôi, cái phản ứng của tôi nó khác. I will prove to you that you're wrong. Tôi sẽ chứng minh cho bạn rằng là bạn sai. So how I prove? Vậy thì tôi đã chứng minh như thế nào? Nothing but hard work. Không có gì ngoài cái việc là làm việc chăm chỉ cả. I work harder than anyone else. Tôi làm việc chăm chỉ hơn bất cứ ai khác. Every time I learn something, I will go and use it. Mỗi cái lần mà tôi học cái gì thì tôi sẽ đi ra và sử dụng nó. I listen to audio every morning. You know, I always put on handphone and I walk to work. I was always trying to listen to something new. Và mỗi cái buổi sáng là tôi cứ luôn luôn nghe những cái audio và tôi cứ đeo cái tai nghe khi mà tôi đi làm buổi sáng. And I still remember this particular audio video that I always listen. Tôi vẫn còn nhớ mãi một cái video, một cái audio mà tôi cứ lắng nghe suốt. Secrets of Closing. Đó chính là cái video tên là Bí mật của chốt. I still remember Norman Levin. He's one of the gurus in the sales. Tôi vẫn còn nhớ cái người đó là Norman Levin, một cái người cực kỳ là
cao hội ở trong cái vấn đề bán hàng. And I like listen to him like 1,000 times every morning. Và các bạn hãy thử tưởng tượng rằng tôi lắng nghe anh ấy khoảng 10.000 lần á, vào những cái buổi sáng. And that create a mindset. Và tất cả những cái đó nó tạo ra cho tôi được một cái tư duy. Because I set my mind to listen to this audio about the secrets of closing. Bởi vì là nó đưa vào trong cái tư duy của tôi, bởi vì là tôi thiết lập cái tâm trí của tôi để tôi lắng nghe cái người này mỗi sáng. And everything that goes into our mind Và những cái gì mà đi vào trong tâm trí của chúng ta becomes the mindset. thì sẽ trở thành cái tâm trí mà được thiết lập, đó chính là cái tư duy. So when we talk about mindset yesterday, Vậy thì khi mà ngày hôm qua chúng ta nói về cái tư duy, we talk about what our minds, the 5 resources that goes to our mind every day. thì chúng ta nói về 5 cái nguồn lực mà nó đi vào trong cái tư duy của chúng ta. The way we make use of our X factors. Làm như thế nào để chúng ta có thể tận dụng được cái nhân tố bí ẩn. The way we respond to our financial situations. Cái cách mà chúng ta phản hồi với những cái tình hình tài chính. Yeah, do you know that there's a saying that poverty is a states of mind. Poverty is how our mind look at it. Vậy thì có những cái câu nói là cái tài sản của chúng ta là cái thứ mà cái tư duy của chúng ta nó thể hiện như thế nào, cái tâm trí của chúng ta. So if our mind think that we are always poor and every day we tell ourselves I'm always poor, we are forever poor. Vậy có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà cái tâm trí của chúng ta ấy, nó cứ nói rằng là chúng ta nghèo và nghĩ rằng chúng ta nghèo thì chúng ta cứ mãi nghèo. Yes, our entrepreneur intelligence. Và đúng vậy, cái trí tuệ kinh doanh. Whenever there's a crisis, how do we bounce back? Mỗi cái lần khi mà có một cái cuộc khủng hoảng gì đó thì làm như thế nào để chúng ta có thể vực dậy? Of course, the supports around us. Bên cạnh đó hãy nhớ rằng chúng ta có những cái sự hỗ trợ ở xung quanh chúng ta. If every morning you wake up, your spouse will always be negative at you. Và nếu mà mỗi cái buổi sáng mà các bạn thức dậy mà các bạn cứ gặp những cái người mà tiêu cực, shouting at you, người ta cứ chửi vào mặt bạn, of course our mind will get very corrupted. Thì tất nhiên là cái tư duy của chúng ta, cái tâm trí của chúng ta nó rất là mệt. Remember the friends that we mix around with. Hãy nhớ rằng là những cái người bạn mà chúng ta tiếp xúc, the people we are connected to, những cái người mà chúng ta nói chuyện, chúng ta kết nối với họ, the power of religion, và cái sức mạnh của cái tôn giáo, our health, bên cạnh đó thì cái sức khỏe của chúng ta, mentally and emotionally, and our physical health. sức khỏe về thể chất và sức khỏe về tinh thần. You see, these resources every day will goes into our mind. Và các bạn thấy đấy, tất cả những cái nguồn lực này mỗi ngày nó lại đi vào trong cái tâm trí của chúng ta. So how do we turn our mind into what we call the habits of thoughts? Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể đưa cái tâm trí của chúng ta nó chuyển thành một cái thói quen của suy nghĩ? So always remember that we got to be careful. We got to treat our mind like our life. Hãy nhớ rằng chúng ta phải đối xử với cái tâm trí của chúng ta nó giống như kiểu là cái cuộc đời của chúng ta vậy. And the next thing is this, that now we are talking about, hey, your attitude is really bad. Và hãy nhớ rằng bây giờ tôi đã lấy cho các bạn một cái ví dụ rằng chúng ta hay nói rằng, ê, sao cái người này thái độ tồi vậy? So there's a saying that, look here, your mindset is really good, but your attitude is really bad. Có thể là nói rằng là cái tư duy của bạn nó tốt đấy, nhưng mà cái thái độ của bạn sao mà nó tệ thế? So what does it mean? Vậy thì cái điều đó nó có nghĩa là gì? Now, we spent today this morning talking about what is really attitude. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ dành cái buổi sáng này để nói chuyện đâu là thái độ. That, look here, attitude is everything in our life. Thường là người ta sẽ nói rằng là thái độ là cái tất cả trong cái cuộc sống của chúng ta. And I was telling this training manager, your attitude is really bad. Thường á, các bạn hãy nhớ đến cái câu chuyện vừa nãy tôi vừa kể. Tôi nói với cái người quản lý đào tạo rằng là cái thái độ của cô ấy cực kỳ là tồi. And you know that every time we go to seminar, Và bạn biết có một cái lần mà chúng ta đi đến hội thảo, besides talking about mindset, bên cạnh cái việc mà nói về cái tư duy, every speaker will always tell us that attitude is important, attitude is important. nhưng cái người diễn thuyết người ta sẽ nói với chúng ta rằng là cái thái độ là quan trọng, thái độ là quan trọng. So let me ask you. Vậy thì để tôi hỏi các bạn, can you tell me exactly what attitude is about? Vậy thì các bạn có thể nói cho tôi biết rằng là thái độ nó là cái gì hay không? So I want you all to comment here. Vậy thì tôi muốn các bạn comment. Yeah, please comment. Tell me what exactly attitude is really about. Vậy thì hãy comment cho tôi biết rằng là các bạn nghĩ thái độ nó thực sự là cái gì? Come on, tell me what is attitude to you, meant to you. Vậy thì hãy cho tôi biết được rằng là đối với các bạn ấy, thì thái độ nó là cái gì? Anybody want to tell me? Share with me, share with everyone what is attitude is about. Vậy thì các bạn có muốn là chia sẻ với tôi, chia sẻ với tất cả các bạn ở đây thái độ là gì được không?
go somewhere. thì bạn có thể là bạn sẽ đi đến cái điều đó, đi đến cái điểm đó. Every day you start off with a goal Nếu mà mỗi ngày các bạn đều bắt đầu bằng một cái mục tiêu, một cái đích đến and with the right belief, và với một cái niềm tin đúng đắn, you will chase something and try to do something about it. và bạn sẽ cố gắng đi tìm kiếm một số thứ gì đó và cố gắng làm nên. If we have a dream, Nếu mà chúng ta có một cái giấc mơ, I want to be a millionaire. tôi muốn trở thành người triệu phú. What happened? Vậy thì cái điều gì xảy ra? I have a direction. Tôi có được một cái hướng đi, một cái điều hướng. So dream, vision, goals, objective actually forms a direction. Các bạn mới nhận thấy được rằng là cái mục tiêu, cái đích đến, cái tầm nhìn nó hình thành cho chúng ta một cái hướng đi. We got really excited. Chúng ta cực kỳ là hào hứng. We got excited because we know what we want to do, how we want to go towards to. Chúng ta hào hứng bởi vì là chúng ta biết rằng chúng ta cần phải làm gì, chúng ta cần phải tiến lên như thế nào. And that is what attitude is about. Vậy thì tất cả những cái đó nó chính là cái thái độ của chúng ta. We call it the personality, your emotional needs driver. Và tôi nói rằng cái đầu tiên đó chính là cái nhân cách của các bạn, đó chính là những cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. Whether you're driven by money or your ego. Kể cả là bạn có được thúc đẩy bởi tiền hay là cái tôi. It is really okay to chase after money. Thì nó đều là ok thôi nếu mà chúng ta làm việc đuổi theo tiền. What is important is your value system. Cái điều gì nó tiếp theo, nó quan trọng đó chính là cái hệ thống giá trị. We can do things to cheat people. Chúng ta có thể làm những cái thứ lừa lọc người khác. We can make money in the right way. Chúng ta có thể là kiếm tiền theo những cái cách đúng đắn. Respectfully. Chúng ta được một người khác tôn trọng. Integrity and honesty. Thực sự là thành thực và trung thực. So it is how we make our money. Vậy thì đấy chính là cái cách mà chúng ta kiếm được tiền. We need to have a goals. Đấy thì chúng ta cần phải có được cái mục tiêu cá nhân. If we have a vision. Nếu mà chúng ta có một cái tầm nhìn. We have an objective. Nếu mà chúng ta có được một cái mục tiêu. It is how it works. Thì đấy chính là cái cách mà nó hoạt động. So this is how attitude is really about. Vậy thì đây chính xác là cái thái. I must tell you that my morning is a very important time for me. Và tôi phải nói với các bạn rằng là cái buổi sáng ấy nó là một cái thời gian cực kỳ quan trọng cho tôi. So my regular habit is that morning I will wake up early in the morning. Vậy thì cái thói quen thường xuyên của tôi đó chính là tôi sẽ thức dậy sớm vào buổi sáng. And usually I will make an effort to plan. Và sau đó là tôi sẽ cố gắng để có thể là lập kế hoạch. And try to follow up to all the things that I need to do. Và có thể là follow tất cả những cái thứ mà tôi cần phải làm. Because once I start working, I'm always with people. Bởi vì là một khi mà tôi bắt đầu làm việc ấy là tôi luôn luôn là làm cùng với người khác. Ý là tôi luôn luôn là xoay quanh con người. So I will not have what we call a me time. Thế nên là tôi sẽ không có cái khoảng thời gian mà chúng ta gọi là thời gian cho bản thân. Like typically what I do, even in Singapore, same as in, of course right now COVID is difficult to get out. But if not, I will find a coffee place. Thì ví dụ như là bởi vì là bây giờ là Covid mà, thế nên là không thể nào ra ngoài được. Nhưng mà thường ấy là tôi sẽ đi tìm một cái quán cà phê. Alright, I will sit down and do my planning. Và sau đó tôi sẽ ngồi xuống và tôi lập kế hoạch. Write down, because sometimes I write books and I create systems, so I need that time every morning. Và bởi vì là nhiều khi tôi phải viết sách và nhiều khi tôi phải tạo ra hệ thống, thế nên là tôi cần những cái khoảng thời gian đó vào buổi sáng. Yeah, so we plan like a leader, right? We plan like a boss. Thế nên là các bạn có thể thấy rằng là chúng ta lập kế hoạch như những người leader, lập kế hoạch như những ông chủ. And I work like a worker. That's all. Tôi nghĩ tôi lập kế hoạch như là một cái người leader, nhưng mà tôi làm việc như là một cái người nhân viên vậy. So every day we have two roles to play. Vậy thì mỗi ngày chúng ta đều có hai cái vai trò để có thể đóng. We have a role of a boss. Đầu tiên chúng ta có cái vai trò của người ông chủ. And we have a role of a worker. Và sau đó là chúng ta có được một cái vai trò của cái người nhân viên. So the boss is when we know we need to manage situations and do critical thinking. Vậy thì với cái tư cách là cái người ông chủ ấy là chúng ta cần phải kiểm soát được cái tình huống và làm những cái tư duy phản biện. The next thing is really worker just need to work hard. No need to think so hard. Còn những cái người nhân viên ấy chỉ cần làm việc chăm chỉ thôi chứ không cần là nghĩ quá nhiều. I give you a real example. Thì tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ thực tế. You know that
if someone tell me says that they can't do sales, Nếu mà một số ai đó nói với tôi rằng họ không thể bán hàng, it's what they say. thì đấy là những cái gì họ nói. The people around me always tell me, Ken, you cannot make it on sales. Và nhiều người ở xung quanh tôi thường nói rằng là này Ken, bạn không thể nào mà bán được ở trong bán hàng. So I got this mind strategy in me. Thế nên là tôi có được một cái chiến lược về cái tư duy của tôi. Every time I go for cold call, Mỗi cái lần mà tôi đi gọi lạnh á, đi tiếp xúc khách hàng lạnh á, I will always switch myself. Tôi luôn luôn là tôi chuyển cái chế độ của bản thân. Switch myself to say, okay, now work. Và bây giờ tôi chuyển chế độ của bản thân sang tôi nói rằng So ok, bây giờ làm việc. I ask myself, what is work? Thế nên là tôi mới hỏi bản thân mình, vậy thì làm việc nó là cái gì? Talk to as many people as possible. Có nghĩa là nói với càng nhiều người nhất có thể. So my mind will just keep working. Thế nên là cái tâm trí của tôi nó cứ liên tục làm việc. And I think that I always keep things a little bit more straightforward. Thế nên là tôi nghĩ rằng là nhiều khi tôi nghĩ rất là đơn giản. Now remember that the previous meeting is that I learned when I was very young. I learned about meditation. Và hãy nhớ rằng ở trong cái buổi học trước ấy là tôi cũng nói là khi tôi còn trẻ và tôi học về thiền định. Yeah, so my habit is very simple. Thế nên là cái thói quen của tôi nó cực kỳ là đơn giản. How to look at the goodness of people. Làm như thế nào để có thể nhìn vào những cái điểm tốt của một người. You see, I always learn to believe in a person before I disbelieve in a person. Và thường là tôi sẽ học cách để tôi tin được vào một người trước khi mà tôi không tin người đó nữa. So my habits of thoughts towards people is always very clean. Thế nên là những cái thói quen suy nghĩ của tôi về con người ấy luôn luôn là cực kỳ là sạch sẽ, cực kỳ là rõ ràng. I always look at the positive side of things. Bởi vì là tôi luôn luôn nhìn vào những cái thứ tích cực của con người cũng như là của mọi thứ. So it is very easy for me to get around with people initially whenever I work with people. Thế nên nó rất là dễ đối với tôi để tôi có thể là làm việc cũng như là tôi tiếp xúc với mọi người. Because my habit is always to look at the strength of a person. Bởi vì là cái thói quen của tôi luôn luôn là nhìn vào cái điểm mạnh của người đó. Right. So I think that to cut the whole thing short. Vậy thì tôi nghĩ rằng là để mà nói về cái điều đó, I'm in people business. thì tôi là những cái người mà làm được ở trong những cái business về con người. It's a simple rules of thumb. See 2 persons a day. Nếu mà các bạn có thời gian thì cái lần gặp 2 người mỗi ngày. If I'm doing and I'm in business also, same idea. Và kể cả là tôi ở trong bán hàng hoặc là kể cả là tôi làm kinh doanh, ở trong kinh doanh thì tôi cũng nói chuyện với 2 người. I make sure I see minimum 2 persons a day for business. Tôi phải đảm bảo được rằng là khi mà tôi đi làm kinh doanh là tôi gặp ít nhất 2 người mỗi ngày. And that has been my habit for a long time. Thì đấy chính là một cái thói quen của tôi cho một cái thời gian cực kỳ là dài. And that's the minimum that I will do every day. Thì đấy chính là cái sự tối thiểu mà tôi sẽ làm một ngày. Right? Just see the people. I think this is the best habit. Vậy thì cứ gặp người khác, gặp mọi người thì đây chính là cái thói quen tốt nhất. In the business. Ở khi mà chúng ta làm kinh doanh. Just that my routine I play around with planning and worker. Boss and a worker. Các bạn có thể nhìn thấy là tôi sẽ thay đổi linh hoạt giữa cái ông chủ và nhân viên ở trong con người của tôi. Yeah. So the next thing is the next question is positive energy. Và cái câu hỏi tiếp theo là chính là làm như thế nào để giữ được cái năng lượng tích cực. Now there's a saying that act enthusiastic to be enthusiastic. Act happy to be happy. Vậy thì chúng ta có những cái câu nói như kiểu là hành động một cách nhiệt huyết để có thể trở nên nhiệt huyết, hành động như là chúng ta hạnh phúc để có thể trở nên hạnh phúc. Act passionate to be passionate. Đam mê để có thể trở thành để có thể kêu gọi được cái sự đam mê. The power of energy comes from acting it out, throwing it out. Những cái năng lượng của cái việc tích cực ấy nó thông qua cái việc mà chúng ta hành động nó. Example, we have a late night, we got to wake up early. Ví dụ như khi mà chúng ta thức muộn vào buổi tối và chúng ta phải thức dậy sớm buổi sáng. I tell you the next very important thing is to act long. Và tôi nói với bạn là một cái điều cực kỳ quan trọng tiếp theo đó chính là phải hành động. I'm a trainer, I'm a speaker. Tôi là một cái người diễn thuyết, tôi là một diễn giả. What is my role? Vậy thì đâu là vai trò của tôi? My responsibility. Đâu là cái trách nhiệm của tôi? I act. Đó chính là tôi phải diễn. Act until I'm very good at it. Tôi phải hành động, tôi phải diễn. Hành động cho đến khi nào mà tôi thực sự là tốt ở đó. So that's the saying that act enthusiastic to be enthusiastic, act happy to be happy, alright? Act positive to be positive. This thing is a very powerful strategy in our mind. Vậy thì cái việc mà chúng ta hành động để cho chúng ta hành động nhiệt huyết để có thể trở nên nhiệt huyết, hành động một cách đam mê để cho chúng ta có thể đam mê, hành động một cách hạnh phúc để cho chúng ta có thể trở nên hạnh phúc, thì đây chính là những cái gì đó nó sẽ tạo ra được ở trong cái con người chúng ta những cái năng lượng. Many of you would agree that I have got quite a smiling face, a happy look. Và các bạn nhiều người có thể nói rằng là tôi có một cái nhìn rất là hạnh phúc, có một cái nụ cười rất là vui vẻ. Doesn't mean
that I'm happy all the time. Cái điều đó nó không có nghĩa rằng là tôi luôn luôn vui vẻ đâu. But you know that our mind, our face and all that sort of thing has got memory muscle. Nhưng mà các bạn có biết không, kể cả là cái tư duy của chúng ta, cái trí óc của chúng ta hay là cái khuôn mặt của chúng ta, nó cũng có những cái trí nhớ về cơ bắp. A person that looks sad, angry all the time, they are always angry. Những cái người nào mà người ta nhìn người ta buồn ấy và người ta luôn luôn giận dữ thì trong người ta luôn giận dữ như thế. And a person that are, you know, from a look of a person. Và khi mà chúng ta nhìn vào một người á, and that's how it is. Thì chúng ta cũng sẽ có thể đoán được một phần. So my advice to you: act happy to be happy, act enthusiastic to be enthusiastic, act positive to be positive. Vậy thì cái lời khuyên của tôi dành cho bạn đó chính là hành động vui vẻ để có thể hạnh phúc, hành động nhiệt huyết để có thể trở nên nhiệt huyết, và hành động đam mê để có thể đam mê. After a while, our body has got memory muscle. Và trong một thời gian ấy, thì cái cơ thể của chúng ta nó cũng như là nó có những cái cơ bắp ghi trí nhớ vậy. We condition ourselves. Thì chúng ta sẽ hình thành lên cái bản thân mình. Yes. You know now that when a crisis like this happen, cash is king. Và ở trong những cái tình huống như thế này á, khi mà cái cuộc khủng hoảng nó xảy ra thì tiền mặt nó là ông vua. Yeah, so when we have got a little bit of saving, it keeps us calm. Vậy thì khi mà chúng ta có một số những cái tiền tiết kiệm ấy, thì nó sẽ giữ cho chúng ta một cái sự được bình tĩnh. Yeah. So I think that in a COVID situation like this, và ở trong một số những cái tình huống khủng hoảng như thế này, just yesterday I got my talking to about his in-law, a brother-in-law that actually I think a fruit business selling fruits on a retail ngày shop. hôm qua ấy, có một cái người partner, một cái người cộng sự của tôi nói với tôi rằng là cái anh rể của anh ấy đang làm một cái công việc bán ăn và bán đồ ăn. The retail shop cannot operate now, ma. Và những cái bán lẻ, cái shop bán lẻ ấy, thì bây giờ không thể nào mà mở cửa mà. And he's a very traditional businessman. Đấy là một cái người mà làm kinh doanh theo kiểu rất là truyền thống. So interesting thing is that this guy started to learn how to sell online. Và sau đó là anh này mới bắt đầu là học cách làm như thế nào để có thể bán hàng online. So I say, why? How? I say, how you do that? He said, no choice, got to go online. Và sau đó là tôi mới nói rằng là tại sao lại có thể làm cái điều đó, tại sao lại làm cái điều đó, thì anh ấy nói rằng là không có cách nào khác, phải đi online mà. Yeah. So I'm talking about some people like a businessman like him. Thế nên là khi mà tôi nói về một số những cái người làm kinh doanh như anh ấy, he find a way to try to sell online. No matter what he do, he still try. Sau đó là bạn có thể thấy rằng là kể cả là anh ấy đang bán cái gì đi chăng nữa thì anh ấy cũng tìm cách để có thể là làm online. So you know that tough time will never last. Vậy thì các bạn có thể biết được rằng là tough time never lasts, mà COVID will one day be over. Bởi vì là những cái khoảng thời gian khó khăn ấy nó không bao giờ kéo dài lâu được đâu, bởi vì là kể cả COVID hay cái gì đó thì một ngày nào đó thì nó cũng sẽ qua đi. Tough people does. That means if you are tough, you will outlast the COVID situations. That means when the crisis will always be over. Và hãy nhớ rằng là những cái cuộc khủng hoảng của chúng ta nó luôn luôn là nó sẽ qua đi mà thôi. But are you tough enough to go through it? Nhưng mà liệu là bạn có đủ cái sức mạnh, bạn có đủ để có thể là đi qua nó hay không, để trải qua được hết cái quãng hành trình đấy hay không? I just want to make you believe that in every crisis there will still be multi-millionaire that comes out. Và tôi phải nói với các bạn rằng là ở trong bất cứ cái cuộc khủng hoảng nào luôn luôn là có những cái cơ hội kiếm được hàng triệu đô ở đó. A lot of good business people look for crises. Nhiều người ta làm kinh doanh, người ta đi tìm kiếm những cái cuộc khủng hoảng to become better. Để có thể trở nên tốt hơn. Because in the normal time, the competition is always there. Bởi vì là bình thường trong cái thời gian bình thường thì luôn luôn có đối thủ ở đấy mà. But when the crisis happen, maybe a lot of people go out. Nhưng mà khi mà những cái cuộc khủng hoảng xảy ra thì rất là nhiều người ta đi ra. That is what businessmen look for. Thì đấy chính là khi mà chúng ta làm kinh doanh chúng ta sẽ thường tìm kiếm crisis. Đó chính là những cái cuộc khủng hoảng. Somebody say yes, X factors. Và nhiều người nói là đúng vậy, cái nhân tố bí ẩn. Use your strength. Sử dụng cái nhân tố của bạn. Look at the opportunity. Tìm kiếm những cái cơ hội. And fight. Và hãy chiến đấu.
And I think that is a very important attitude to start with. Và tôi tin được rằng đấy là một cái thái độ cực kỳ quan trọng để có thể bắt đầu. And the next thing is this, that how can we meet customers? Và cái điều tiếp theo đó chính là làm như thế nào để chúng ta có thể gặp được khách hàng. You know that some of you come from Alps. Các bạn có biết được rằng nhiều người trong số các bạn đến từ Alps. The Alps, at one point we are training people on offline. Và ở trong Alps ấy, ở một số những cái điểm thì chúng ta đào tạo người khác qua những cái buổi offline. So now suddenly we are told that, hey, let's think about how to close sales online. Thế bây giờ hãy thử nghĩ về cái cách là làm On như the thế phone, nào, làm như thế nào để có thể chốt sale được online đi qua điện thoại. So on the phone, so how to close sales on the phone? Vậy thì làm như thế nào để có thể chốt sale được qua điện thoại? Maybe you should attend Alps. Có thể là các bạn sẽ tham dự cái chương trình Alps. Because we are talking about closing sales on the phone. Bởi vì là chúng ta đang nói về cái việc mà chúng ta chốt sale ở trên điện thoại. What are the 7 steps? Đâu là 7 cái bước? The next thing is this, that I think that at this time a lot of people are concerned about health. Và tôi biết được rằng ở trong cái thời điểm này rất là nhiều người lo lắng về sức khỏe. Now it's time for you to look at your customers. Và bây giờ là cái khoảng thời gian cho các bạn để có thể là nhìn vào cái khách hàng của bạn. This is a time where we look at good customers and try to keep them. Và đây là cái khoảng thời gian mà các bạn cần phải là nhìn vào cái người khách hàng của mình và cố gắng giữ cho họ. To maybe a online Zoom seminar, join startup education, make them feel good. Và có thể là đem họ lên những cái buổi online Zoom, cái hội thảo Zoom để có thể là khiến cho họ cảm thấy là tốt. Yeah, this is a reality. You keep them into your still your client and still happy with what you are trying to help them to do. They will buy from you more later. Thì mình sẽ làm cho người ta thật là hạnh phúc, là kể cả trong cái khoảng thời gian này thì cũng dành thời gian để có thể là chăm sóc họ, thì sau này là người ta có thể mua được từ mình nhiều hơn. Yeah, so the next thing is that if you are, I feel that some of you are already doing it in a crisis like this. Và cái điều tiếp theo đó chính là tôi cũng biết được rằng nhiều người trong số các bạn đã làm cái điều này. I'm proud to be a Singaporean. I Tôi must rất là tell tự you. hào bởi vì là tôi được là một cái người Singapore. You know that this is a time that government for ourselves here invest a lot of money on training. Và ở trong cái thời điểm này ấy, kể cả ở đây hay là ở Singapore, chúng tôi đầu tư rất là nhiều về đào tạo. I tell you that when the economies are good, Và tôi nói với bạn rằng là khi mà cái nền kinh tế nó tốt, people just want to focus on closing sales, doing business. người ta chỉ có muốn là tập trung vào làm chốt sale và có thể là làm kinh doanh mà thôi. This is the time where you now upskill your people. Đây là cái khoảng thời gian mà bạn có thể là khiến cho những cái kỹ năng của bạn trở nên tốt hơn. Prepare yourself. Và có thể là chuẩn bị bản thân mình thật là tốt. Train the people that you want to train. What the people that you have with you, train the people to the way that you want it. Và có thể là đưa những cái người mà bạn có và đào tạo họ theo cái cách mà bạn muốn. If you tell me an organization, this is the best time to do training. Thì nếu mà các bạn có một cái tổ chức thì đây là cái khoảng thời gian tốt nhất để có thể đào tạo. Because you want to make them productive also. Bởi vì là các bạn cũng muốn họ năng suất. Why don't you start getting yourself organized as a team so that when the economies are back up again, you are there to chase after your pot of gold. Tại sao chúng ta lại không dành cái thời gian này để chúng ta có thể đào tạo, và sau khi mà những cái cuộc khủng hoảng nó qua đi, cơ hội nó đến, thì đấy là cái lúc mà chúng ta đi ra ngoài kia và đuổi theo một núi vàng. Yes, stay in contact with all your people. Vậy thì hãy nhớ rằng phải luôn giữ liên lạc với những cái người khách hàng của bạn. And I feel that this is also the good time to focus on rebuilding ourselves through training, through new knowledge, through setting up systems and so on. Thế nên là đây cũng là cái khoảng thời gian mà chúng ta có thể đào tạo để có thể là có thêm được những cái kiến thức. Thank you.